Hello, xin chào tất cả anh em nhé. Chào mừng anh em đã đến với NHN Vlog. Thì hôm nay tôi sẽ làm một cái thử thách là ra sông Hồng để xem là có kiếm được cái gì ăn cho buổi trưa ngày hôm nay không. Rồi, ok anh em theo tôi nào. Con lại cho tay lên trán nó cái này. Rồi đi. Bây giờ mình sẽ phải đi qua cái bụi rậm này các bạn nhé. Đi qua cái bụi rậm này thì nó mới tới được ngoài bờ sông để kiếm được, xem nào có kiếm được cái gì đó để cho bữa trưa buổi ngày hôm nay không. Rồi, ok thì bây giờ mình đã đến được chọn được địa điểm để bắt đầu đi mò cua bắt ốc rồi anh em nhé. Thì bây giờ mình sẽ lội xuống để xem nào có mò được cái gì không. Rồi, ok anh em theo mình nhé. Ok. Rồi mặt lên thì rơi. Con ốc siêu to khổng lồ anh em ạ. Rồi con này tí nữa mình sẽ cho vào mình hấp xả nó. Rồi, mình đã bắt được một con trai trai này anh em. Nhưng mà nó đã bị chết rồi. Đây, anh em thấy chết rồi. Hẹn anh em ạ. Như vậy là trưa nay là đã có cái để ăn rồi. Trai ở đây thì có vẻ khá to. Khá là nóng anh em ạ. Mà mình mò từ nãy giờ vẫn chưa được cái gì cả. Thì có khi mình sẽ mò thêm một lúc nữa, nếu như mà không được cái gì thì mình sẽ đi lên bên trên kia để tìm xem nào có bắt được con chim con quạ nào không để làm thịt cho bữa trưa ngày hôm nay nhé. Nóng quá rồi anh em ạ.
mò từ nãy giờ cũng khoảng 15 phút rồi mà chưa được con gì cả. Thì bây giờ tôi sẽ đi lên phía ngọn đồi trên kia để xem nào con cò gì bắt được không, để tôi sẽ làm bữa trưa ngày hôm nay nhé. Này một tí. Ok. Mệt quá anh em ạ. Cũng khá là nản là từ nãy giờ mò ốc và trèo lên trên này nhưng mà cũng không có thấy cái gì để ăn được ạ. Bây giờ anh em tôi sẽ quay xuống để sẽ mua một cái gì đó để anh em tôi dùng bữa trưa nhé anh em nhé.
Quay lại đi. Nào, ok. Rồi anh em nhé. Nói chung là buổi sáng ngày nay đều không tìm kiếm gì được từ cái con sông này và trên ngọn đồi kia. Thì tôi con gà. Bây giờ này ăn trưa ngoài này.
Rồi ok. Sau gần 1 tiếng nướng con gà này thì cuối cùng nó cũng chín rồi anh em ạ. Đây, để tôi thử cái xem nào nó. Ngon anh em ạ. Video của tôi đến đây là kết thúc rồi, cũng không còn gì để chia sẻ với anh em nữa. Để anh em xem video thấy hay thì hãy cho tôi một like, subscribe và nhớ đăng ký kênh, nhấn chuông để nhận những video tiếp theo của tôi nha.